Sót tiền ghê, con tượng này tốn của tôi cả 1.000 tệ đấy, còn bảo là đã qua khai quang nữa chứ, nhưng Khương Tiểu Nhu tôi là quyết không tin mấy cái này. Hiện tại cơ thể tôi không có bất kỳ cảm giác khó chịu nào nhé, nó cũng giống như bình thường ở nhà làm rơi vỡ cái bát thôi. Đã qua khai quang nữa chứ gì cho mày khai quang này, mày khai quang nữa đi, đập xong rồi nhé cả nhà. Chả có chuyện gì xảy ra hết, cái trò vớ vẩn gì không biết, mọi người cứ thoải mái ấn theo dõi nhé. Để xem tôi còn sống được bao lâu, nếu chẳng may một ngày tôi có chuyện gì thật, tôi mời. 这个电话什么鬼啊？不是尖叫女人吗？不是尖叫女人吗？我，这不会就是一个回音电话吧？这不会就是一个回音电话吗？回音电话伴随着其他杂音，回音电话伴随着其他杂音。有回音，什么都能被你们。Nhưng tôi vẫn hoàn toàn khỏe mạnh. Mấy lời đồn như gương tàn chắc chắn tèo hay các trò tâm linh bãi tha ma hoàn toàn là nhảm nhí, do kẻ xấu bịa ra để trục lợi. Mọi người đừng tin vào mê tín dị đoan mà hãy tự có phán đoán cho riêng mình. Lại một ngày đập tan mê tín thành công. Mọi người muốn thử. Cô ấy đập tượng Bồ Tát nên bị nghiệp quật, cô ấy gọi điện cho người chết nên bị bắt đi. Đó là những lời bàn tán xôn xao tràn ngập mạng xã hội sau sự ra đi ở tuổi 24 của Khương Tiểu Nhu, nữ vlogger triệu view đình đám xứ Trung. Việc một cô gái trẻ chuyên quay video thách thức kiêng kỵ đột ngột gặp tai nạn giao thông thảm khốc đã trở thành mồi ngon cho những kẻ thêu dệt thuyết âm mưu tâm linh. Nhưng nếu gạt bỏ những cảm xúc sợ hãi mơ hồ và nhìn vào bức tranh thực tế, liệu đây có thực sự là một cú quật của cõi âm? Hay đây chính là bi kịch hoàn toàn có thể dự báo trước từ lối sống tàn phá sức khỏe và sự coi thường các quy tắc an toàn cơ bản? Hãy cùng phân tích vụ việc dưới góc nhìn khoa học và logic ngay sau đây. 1. Thuyết âm mưu và cái bẫy tự xác nhận. Để phản biện một luận điểm, trước hết chúng ta cần hiểu tại sao đám đông lại dễ tin vào góc nhìn tâm linh đến vậy. Bộ não con người có một đặc tính tâm lý gọi là thiên kiến xác nhận, confirmation bias, và hiện tượng chắp vá ngẫu nhiên, apophenia. Chúng ta luôn có xu hướng tìm kiếm và kết nối những sự kiện hoàn toàn ngẫu nhiên để tạo thành một chuỗi logic có ý nghĩa, đặc biệt là khi sự kiện đó mang tính bi kịch. Khương Tiểu Nhu từng làm hàng chục, hàng trăm video, từ việc chui vào nhà hoang, gõ cửa nghĩa địa, đóng đinh bát tự, cho đến việc đập tượng Quan Âm hay gọi điện vào một số máy đồn đại. Trong suốt nhiều năm liền, cô vẫn bình an vô sự. Nhưng chỉ cần đúng một lần cô gặp tai nạn giao thông, công chúng lập tức gạt bỏ 99% những lần an toàn trước đó và quy kết ngay, thấy chưa, báng bổ nên mới bị quật. Đây là một dạng ngụy biện điển hình. Nếu việc đập tượng hay thách thức cõi âm thực sự phát ra một lực lượng trừng phạt, tại sao nó không xảy ra ngay lúc cô thực hiện hành vi, mà lại chờ tới nhiều tháng, thậm chí hàng năm sau, khi cô đang ngồi trên một chiếc xe khách chạy đêm? Sự trùng hợp về mặt thời gian đã bị truyền thông bẩn và sự tò mò của đám đông biến thành một kịch bản tâm linh ly kỳ. Nhưng sự thật khách quan luôn nằm ở những con số và lý trí. 2. Nguyên nhân thực tế. 1. Lịch trình tàn phá cơ thể và thiếu ngủ mãn tính. Hãy nhìn vào bản chất công việc của một TikToker chuyên làm content thám hiểm đêm. Đồng hồ sinh học bị hủy diệt. Để quay được những thước phim tăm tối, cô phải hoạt động liên tục từ 12 giờ đêm đến 4-5 giờ sáng. Ngày ngủ chập chờn, đêm làm việc căng thẳng. Việc sống lệch múi giờ kéo dài làm suy giảm nghiêm trọng khả năng tiết melatonin, gây rối loạn hệ thần kinh trung ương. Tăng nồng độ cortisol và adrenaline khi liên tục đặt bản thân vào môi trường tối tăm. Nhà hoang hay nghĩa địa để quay clip, dù có tin vào ma quỷ hay không, não bộ vẫn phản ứng tự nhiên bằng cách tiết ra hormone căng thẳng, cortisol. Sống trong trạng thái báo động giả này hàng ngày khiến não bộ luôn bị kiệt sức, brain fog. Suy giảm phản xạ và nhận thức. Y học đã chứng minh thức trắng một đêm khiến khả năng phản xạ của con người giảm tương đương với việc có nồng độ cồn trong máu ở mức 0,10%, vượt ngưỡng vi phạm, cướp đi sự tỉnh táo. Một người trẻ sống trong trạng thái mệt mỏi mãn tính, thần kinh suy nhược, phản xạ chậm chạp thì dù chỉ đi bộ trên đường cũng đã có nguy cơ gặp tai nạn cao gấp nhiều lần người bình thường, chưa nói đến việc di chuyển bằng phương tiện giao thông tốc độ cao. 3. Nguyên nhân thực tế. 2. Khung giờ tử thần và rủi ro xe tiện chuyến. Hãy phân tích chuyến xe định mệnh rạng sáng ngày 15 tháng 7. Khung giờ rạng sáng, 1 đến 5 giờ sáng. Các nghiên cứu về an toàn giao thông toàn cầu đều chỉ ra đây là khung giờ vàng của các vụ tai nạn thảm khốc. Đây là lúc nhịp sinh học của con người xuống thấp nhất, tài xế cực kỳ dễ rơi vào trạng thái giấc ngủ ngắn, microsleep, tức là mắt vẫn mở nhưng não bộ đã thiếp đi trong 3 đến 5 giây. Ở tốc độ 100 km/h trên cao tốc, chỉ cần 3 giây mất nhận thức là chiếc xe đã lao đi gần 90 m không người kiểm soát. Cung đường dài hàng trăm km, lộ trình từ Liễu Châu về Quảng Châu là một chặng đường rất dài. Chạy xe đường trường ban đêm trong điều kiện tầm nhìn hạn chế, đèn pha xe, ngược chiều gây chói mắt luôn ẩn chứa vô số nguy cơ. Bản chất của xe tiện chuyến, dạng xe gộp chuyến đi nhờ, tại Trung Quốc cũng như nhiều nơi, loại hình xe tiện chuyến chạy đêm thường cố tình phóng nhanh, vượt ẩu, tài xế chạy quay đầu liên tục để tối ưu lợi nhuận mà bỏ qua thời gian nghỉ ngơi bắt buộc. Khi bạn bước lên một chiếc xe do một tài xế có thể đang mệt mỏi lái,
chạy trên cao tốc rạng sáng, trong khi bản thân bạn cũng đang kiệt sức, đó là một phép toán xác suất rủi ro cực cao. Tai nạn xảy ra là do sự va chạm vật lý, do mất lái, do thiếu quan sát, hoàn toàn là quy luật động lực học và sai sót của con người. Không có một lực lượng siêu nhiên nào đẩy xe hay kéo tay lái ở đây cả. Số này, cộng 1, 909, 390-3, lại bảo là số của nạn nhân tai nạn giao thông, gọi vào nghe thấy tiếng gào xé ruột để xem có gào xé ruột thật không nhé. Alo, can you hear me? Sao nó cứ nhại lại tiếng mình thế nhỉ? Hóa ra là dịch vụ hộp thư tự động phản hồi vang tiếng lại bị trôi rồi.这不会就是一个回音电话吧？这不会就是一个回音电话吧？回音电话伴随着其他杂音，回音电话伴随着其他杂音，有回音，什么都能被你们找到，不去挖煤可惜了。没什么好害怕的，依旧下一位，最后一个了啊。据说是 4 nguyên nhân thực tế 3, tâm lý bất an và sự bảo hủ chuỗi hành vi rủi ro. Nhiều người vịn vào chi tiết cuộc gọi 6 ngày trước khi tai nạn để cho rằng có điểm báo, nhưng hãy giải thích nó dưới góc nhìn kỹ thuật và tâm lý. Về mặt kỹ thuật, việc gọi vào một số máy lạ dội lại tiếng vang của chính mình là sự cố mạng phổ biến cho effect do nhiễu sóng, nghẽn mạng hoặc các dịch vụ VoIP chuyển tiếp cuộc gọi. Chẳng có âm thanh cõi âm nào ở đây cả, đó chỉ là tín hiệu kỹ thuật bị lỗi. Về mặt tâm lý, việc liên tục thực hiện các nội dung giật gân, phải nhận hàng ngàn lời nguyền rủa, đe dọa từ cư dân mạng mỗi ngày tạo ra một áp lực vô hình lên tâm trí Khương Tiểu Nhu. Dù cố tỏ ra cứng cỏi trước ống kính, sự căng thẳng ngầm subconscious stress vẫn tồn tại. Tâm lý bất an làm giảm sự tập trung, khiến cô dễ đưa ra các quyết định sai lầm trong cuộc sống hàng ngày. Người ta gọi đây là hiệu ứng domino của hành vi rủi ro. Khi bạn liên tục lặp lại các hành vi có độ an toàn thấp, thức đêm, di chuyển rạng sáng, đi xe không đảm bảo, sống trong căng thẳng, nguy cơ gặp sự cố sẽ tích tụ theo thời gian. Tai nạn của cô không phải là một sự kiện đơn lẻ, mà là giọt nước tràn ly của một chuỗi thói quen sống thiếu an toàn. 5. Kết luận. Tóm lại, cái chết của Khương Tiểu Nhu là một bi kịch cá nhân xót xa, là bài học đắt giá về an toàn giao thông và sức khỏe của giới trẻ, chứ tuyệt nhiên không phải là bằng chứng cho bất kỳ sự trừng phạt siêu nhân nào. Quy kết tai nạn của cô cho ma quỷ hay báo ứng là một cách giải thích lười biếng, né tránh thực tế và vô tình phủ nhận những nguyên nhân thực sự cần được cảnh báo. Đó là sự nguy hiểm của việc lái xe đêm, sự tàn phá của lối sống thức khuya cày view và việc coi thường an toàn bản thân. Hãy nhìn nhận sự việc bằng lý trí và sự tỉnh táo. Đừng mượn bi kịch của một cô gái 24 tuổi để hù dọa nhau bằng những niềm tin vô căn cứ. Tôn trọng luật giao thông, trân trọng sức khỏe của chính mình, đó mới là quy luật sinh tồn thực sự giúp chúng ta an toàn, chứ không phải là việc sợ hãi những lời nguyền mơ hồ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe góc nhìn phản biện này. Hãy để lại bình luận của bạn và đăng ký kênh để cùng thảo luận trong các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!